Đây là Minnesota, tiểu bang lớn thứ 12 của Mỹ về diện tích với 225.163 km² và có quy mô dân số xếp thứ 22 cả nước với 5.793.000 người. Nơi đây nổi tiếng với thiên nhiên hoang sơ, hàng nghìn hồ nước và khí hậu mùa đông khắc nghiệt. Tại tiểu bang này, Minneapolis và Saint Paul là hai thành phố lớn nhất và cũng là trung tâm chính trị, kinh tế, văn hóa. Trong đó Minneapolis với 428.579 người sinh sống nổi bật với sự sôi động, sáng tạo và hiện đại. Trong khi Saint Paul với 307.465 người là thủ phủ của tiểu bang mang đậm dấu ấn lịch sử và truyền thống. Đây là hai thành phố cốt lõi và là trung tâm đô thị của vùng đô thị rộng lớn hơn gọi là vùng đô thị Minneapolis-Saint Paul hay đơn giản là Twin City, bao gồm 7 quận do Hội đồng Đô thị quy định, có quy mô dân số khoảng 3.200.000 người. Đặc biệt, Minneapolis được xếp hạng là trung tâm đô thị lạnh nhất trong số 56 khu vực đô thị lớn của nước Mỹ. Tuy nhiên, tiêu chí đánh giá không phải là nhiệt độ trung bình mà là kết quả của sự kết hợp nhiều yếu tố về khí hậu khác nhau, bao gồm mức nhiệt độ trung bình năm thấp nhất, số ngày cực lạnh xuống dưới âm 18 độ C nhiều nhất và số ngày mà nhiệt độ ban ngày vẫn duy trì ở mức đóng băng cao hơn hẳn so với các thành phố lớn khác. Cụ thể, trung bình mỗi năm Minneapolis có 22 ngày nhiệt độ chạm ngưỡng âm 18 độ C và 46 ngày xuống dưới âm 12 độ C, nhiều hơn bất kỳ đô thị lớn nào khác, chẳng hạn như là Milwaukee lần lượt là 7 và 22 ngày, Denver là 5 và 19 ngày hay Chicago là 4 và 16 ngày. Không chỉ ban đêm, cái lạnh còn bao trùm cả ban ngày. Trung bình một năm có tới 147 ngày mà nhiệt độ cao nhất không vượt quá mức 0 độ C, tức là gần nửa năm sống trong băng giá. Con số này chỉ đứng sau Denver với 156 ngày, nhưng Denver nhìn chung vẫn ấm hơn nhờ ít đêm cực lạnh và nhiệt độ trung bình cao hơn. Từ kết quả ấy, Minneapolis đã giữ vị trí quán quân là đô thị lạnh nhất xứ sở cờ hoa, mang những đặc trưng về khí hậu. Cái lạnh khắc nghiệt không chỉ ảnh hưởng đến sinh hoạt hàng ngày mà còn định hình lối sống, văn hóa và kiến trúc của thành phố, khiến nó khác biệt so với hầu hết các đô thị lớn khác tại Mỹ. Vậy tại sao một khu vực có khí hậu khắc nghiệt như vậy lại là nơi chiếm hơn một nửa dân số toàn tiểu bang Minnesota? Các bạn hãy cùng chúng mình tìm hiểu qua video hôm nay nha! Tổng quan địa lý, hình dung về một đô thị lạnh giá. Tọa lạc tại phía đông nam của tiểu bang Minnesota, vùng đô thị Minneapolis-Saint Paul là một cộng đồng thịnh vượng trải dài trên 7 quận và 182 cộng đồng, bao phủ diện tích khoảng 7.711 km². Để hiểu tại sao nơi đây lại nổi tiếng là một trong những khu vực có khí hậu lạnh, khắc nghiệt bậc nhất nước Mỹ, ta sẽ tìm hiểu về địa lý của khu vực này. Về địa chất và thủy văn thì vùng đất này được hình thành từ hàng chục nghìn năm trước trong thời kỳ băng hà và bắt đầu vào khoảng 10.000 năm về trước. Khi những dòng sông băng khổng lồ tan chảy thì hồ Agassiz đã giải phóng một lượng nước khổng lồ chảy qua sông băng Warren. Quá trình này tạo nên những thung lũng sông sâu, vách đá dựng đứng và mạng lưới hồ dày đặc. Đặc biệt, nó còn hình thành thác Saint Anthony trên sông Mississippi và chính thác nước này sau đó đã trở thành nguồn năng lượng tự nhiên quan trọng, thúc đẩy ngành công nghiệp xây xát bột mì phát triển mạnh mẽ, giúp Minneapolis vươn lên thành thủ phủ bột mì thế giới vào cuối thế kỷ 19. Cũng trong tiến trình địa mạo ấy, thác Minnehaha cùng nhiều cảnh quan tự nhiên đặc sắc khác ra đời, góp phần tạo nên bản sắc địa lý riêng biệt của vùng. Hiện nay, thành phố Minneapolis rộng 152,8 km², có 6% diện tích, tương đương với 9,17 km² là mặt nước, với 14 hồ, 4 con suối, 39 km bờ hồ và 19 km sông Mississippi chảy qua trung tâm. Địa hình có độ cao dao động từ 209 m tại hợp lưu suối Minnehaha, sông Mississippi đến 300 m ở phía đông thành phố. Như vậy trung bình là khoảng 250 m, cho thấy sự chuyển tiếp tương đối thoải của đồng bằng băng hà cổ. Trong khi Saint Paul có diện tích 145,5 km² với gần 11 km² diện tích mặt nước, nổi bật với các hồ lớn như là Big Eyes, Fallon và Como. Thành phố này còn sở hữu vị trí chiến lược khi tọa lạc tại hai dòng sông Mississippi và Minnesota gặp nhau, do đó nó trở thành một cảng sông quan trọng bậc nhất trong lịch sử vùng Trung Tây nước Mỹ. Về khí hậu, Twin City mang đặc trưng kiểu lục địa ẩm với biên độ nhiệt lớn, đối lập rõ rệt giữa mùa hè nóng bức và mùa đông khắc nghiệt. Trong quá khứ, đô thị này từng ghi nhận mức nhiệt cao tới 42 độ C vào năm 1936, nhưng mùa đông có thể xuống âm 41 độ C vào năm 1888. Trung bình tháng 1, nhiệt độ ban ngày thường không vượt quá âm 6 độ C, ban đêm còn thấp hơn, thậm chí có thời điểm tụt xuống mức âm 40 độ C. Còn với tháng 7 thì nhiệt độ trung bình lên tới 23 độ C.
Lượng tuyết rơi biến động mạnh, từ 36 cm trong năm ít tuyết nhất đến 2,5 m trong mùa đông nhiều tuyết nhất. Dù vậy thì Saint Paul vẫn có khoảng 58% số ngày nắng trong năm, qua đó tạo nên sự cân bằng nhất định cho đời sống. Đặc biệt, không giống các thành phố ven biển hưởng lợi từ đại dương hay các thành phố gần hồ nước lớn được điều hòa nhiệt độ. Do vùng đô thị này nằm sâu trong nội địa nên hứng chịu trực tiếp cái lạnh dữ dội từ khối không khí lạnh Bắc Cực tràn xuống từ Canada mà không có bất kỳ rào cản tự nhiên nào để giảm bớt sức ảnh hưởng. Điều đó khiến cho nơi đây phải chịu những đợt lạnh kéo dài hàng chục ngày liên tiếp, tạo ra những kỷ lục nhiệt độ khắc nghiệt. Ví dụ như chuỗi 66 ngày liên tiếp với nhiệt độ dưới mức đóng băng từ ngày 19 tháng 12 năm 1977 đến ngày 22 tháng 2 năm 1978. Hay các đợt lạnh đáng chú ý khác như là 42 ngày liên tục từ ngày 22 tháng 11 năm 1983 đến mùng 2 tháng 1 năm 1984. Có thể thấy, so với các thành phố khác có mùa đông khắc nghiệt thì Minneapolis Saint Paul có nhiệt độ lạnh hơn rõ rệt khi nhiệt độ trung bình tháng 1 của đô thị này là âm 11 độ C. Trong khi tại Boston thì nhiệt độ trung bình tháng 1 là âm 5,5 độ C, Buffalo là âm 7,4 độ C và Chicago là âm 9 độ C. Không chỉ giá rét, nơi đây còn thường xuyên đối mặt với thiên tai bởi vị trí nằm gần rìa phía bắc của Tornado Alley. Hệ quả là gần như năm nào vùng đất này cũng chịu ảnh hưởng của lốc xoáy. Tiêu biểu là sự kiện ngày 6 tháng 5 năm 1965 với 6 cơn lốc xoáy, trong đó có 4 cơn cấp F4 đã cướp đi 13 sinh mạng và làm hơn 600 người bị thương. Thêm vào đó, vùng đất này còn hứng chịu các cơn gió giật diện rộng như sự kiện xảy ra vào tháng 5 năm 1998 đã gây thiệt hại 1,5 tỷ đô la, hay những trận bão tuyết khốc liệt vào năm 1940 đã khiến cho 60 người thiệt mạng. Ngoài ra còn có nhiều trận lũ lụt lớn xảy ra vào các năm 1965, 1969, 1987, 1993, 1997, 2001 để lại thiệt hại nặng nề cho cơ sở hạ tầng và đời sống dân cư. Chính trong điều kiện địa chất phức tạp, khí hậu khắc nghiệt và thiên tai thường xuyên này, sự tồn tại và phát triển của Twin City càng trở nên đặc biệt hơn, khi nơi đây không chỉ thích ứng bền bỉ mà còn thu hút hàng triệu cư dân, hình thành nên một cộng đồng đô thị đông đúc và đa dạng bậc nhất Trung Tây nước Mỹ. Bức tranh dân cư. Tính đến hiện tại, vùng đô thị Minneapolis Saint Paul là nơi sinh sống của 52,2% dân số Minnesota, tức là khoảng 3.200.000 người với mật độ 415 người trên 1 km vuông. Theo ước tính 5 năm giai đoạn 2018-2023 của khảo sát cộng đồng Mỹ, vùng đô thị 7 quận này có tổng dân số là 3.157.000 người vào năm 2023. Hiện có thêm 116.809 dân cư với tốc độ tăng trưởng toàn giai đoạn là 3,8%, cao hơn một chút so với tốc độ tăng trưởng 3,4% trên toàn tiểu bang cùng kỳ. Còn tốc độ tăng trưởng của vùng đại Minnesota là 2,8%. Trong nửa đầu thập niên 2020, các khu vực rìa ngoại ô và ngoại ô mới nổi như là Dayton, Victoria hay là Lake Elmo là nơi có tốc độ tăng trưởng cao nhất, trong khi các thành phố trung tâm như là Minneapolis, Richfield và Bloomington vẫn ghi nhận mức tăng dân số lớn. Đặc biệt là Minneapolis và Saint Paul là hai nơi có số hộ gia đình mới nhiều nhất. Về nhà ở, từ năm 2020 đến 2023 đã có 62.500 đơn vị nhà mới được xây dựng, nhưng chỉ hình thành 48.500 hộ gia đình, khiến tỷ lệ lấp đầy giảm từ 95,7% xuống còn 94,9%. Phần lớn nhà trống rơi vào phân khúc cao cấp, còn nhà ở giá rẻ vẫn cực kỳ khan hiếm. Quy mô hộ gia đình cũng giảm nhẹ, từ trung bình 2,5 người xuống còn 2,46 người. Theo các chuyên gia, nguyên nhân của sự chậm lại này xuất phát từ tỷ lệ sinh thấp, tỷ lệ tử tăng và tình trạng nhiều thanh niên trưởng thành tách ra sống riêng. Điều ấy cho thấy tăng trưởng dân số khu vực đang phụ thuộc nhiều hơn vào các yếu tố di cư và phát triển nhà ở thay vì tăng trưởng tự nhiên. Theo dự đoán, dân số của Twin City sẽ tiếp tục tăng mạnh trong 25 năm tới, đặc biệt là ở các vùng ngoại ô. Ước tính đến năm 2050, nhiều thành phố vệ tinh sẽ bùng nổ dân số, chẳng hạn như là Carver gần như sẽ tăng gấp 3, Dayton tăng 131%, Corcoran là 123%, Victoria 96%, Rogers 90% và Waconia 73%, trong khi các vùng ngoại ô lớn như là Eden Prairie, Lakeview, Blaine và Maple Grove dự kiến sẽ có thêm khoảng 20.000 cư dân mỗi nơi. Ngoài ra Rosemount với mức 51,3%, Hugo là 49,1% và Lake Elmo là 66,7% cũng nằm trong danh sách những nơi có tốc độ tăng trưởng cao. Không chỉ ngoại ô, khu vực trung tâm cũng sẽ thay đổi đáng kể.
thành phố Minneapolis hiện có 428.579 người, được dự báo sẽ vượt mốc 500.000 dân vào năm 2050, đánh dấu sự phục hồi mạnh mẽ sau nhiều năm trì trệ. Còn Saint Paul cũng tăng dân số nhưng ở mức vừa phải hơn. Vậy thì câu hỏi đặt ra là, tại sao một khu đô thị thường xuyên đối mặt với khí hậu khắc nghiệt vẫn có thể thu hút hàng triệu người sinh sống? Mặc cho cái lạnh khắc nghiệt nổi tiếng, vùng đô thị Minneapolis-Saint Paul ngày nay vẫn có hơn 3 triệu người sinh sống và điều này không phải là sự ngẫu nhiên mà là kết quả của một quá trình lịch sử, địa lý, kinh tế và văn hóa đan xen suốt hàng thế kỷ. Trước khi người châu Âu đến, vùng đất này vốn là nơi cư trú lâu đời của các cộng đồng bản địa Dakota và Ojibwe, những người biết tận dụng lợi thế từ hệ thống sông ngòi và hồ nước dày đặc để săn bắn, đánh cá, giao thương cũng như duy trì nền văn hóa gắn bó chặt chẽ với thiên nhiên. Đến khi nước Mỹ mở rộng lãnh thổ về phía Tây vào đầu thế kỷ 19, vị trí hợp lưu của sông Mississippi và Minnesota nhanh chóng được công nhận là điểm đến chiến lược. Sau đó, pháo đài Snelling được xây dựng vào năm 1819, vừa mang tính quân sự, vừa mở đường cho làn sóng di dân, buôn bán và phát triển đô thị. Tuy nhiên, điểm mấu chốt đưa thành phố Minneapolis vào bản đồ công nghiệp nước Mỹ là Saint Anthony, thác nước tự nhiên duy nhất trên dòng sông Mississippi. Với tiềm năng thủy năng khổng lồ, nơi đây đã vận hành hàng chục cối xay bột và xưởng cưa, biến Minneapolis vào cuối thế kỷ 19 thành thủ phủ bột mì của thế giới và một trong những trung tâm công nghiệp gỗ lớn nhất cả nước. Trong khi thành phố Saint Paul, nhờ vị trí là đầu mối tuyến đường thủy trên sông Mississippi, đã trở thành trung tâm vận tải, thương mại và sau này là thủ phủ chính trị của tiểu bang Minnesota. Qua đó hai thành phố bổ trợ cho nhau, phát triển thành một vùng đô thị thống nhất về kinh tế và xã hội. Cùng lúc ấy, hệ thống đường sắt được mở rộng giúp Minneapolis-Saint Paul trở thành cửa ngõ giao thương của toàn bộ vùng Thượng Trung Tây, đưa nông sản, gỗ và khoáng sản từ vùng nội địa đến các hải cảng và thị trường toàn cầu. Mặt khác, trong giai đoạn nhập cư ồ ạt từ cuối thế kỷ 19 và đầu thế kỷ 20, hàng trăm nghìn người châu Âu từ Đức, Scandinavia, Ireland và các quốc gia khác đã đổ về khu vực này. Không chỉ tìm kiếm cơ hội kinh tế, họ còn mang theo kinh nghiệm sống trong khí hậu băng giá từ quê nhà, khiến cho việc thích nghi với mùa đông dài, tuyết dày và giá lạnh khắc nghiệt ở Minnesota trở thành điều khả thi. Chính họ cũng tạo dựng nên văn hóa vùng Trung Tây với tinh thần cần cù, cộng đồng gắn kết và khả năng chịu đựng đã biến cái lạnh trở thành một phần của bản sắc. Bước sang thế kỷ 20, dù ngành gỗ và bột mì suy thoái, nhưng Minneapolis-Saint Paul lại không tụt lại phía sau mà kịp thời chuyển dịch sang các lĩnh vực mới, bao gồm chế tạo, điện tử, y tế, tài chính và giáo dục. Nhờ vậy mà hàng loạt các tập đoàn lớn đã hình thành hoặc là chọn nơi đây làm trụ sở, từ đó tạo nên một nền kinh tế đô thị đa dạng và năng động bậc nhất xứ sở cờ hoa. Song song với đó, Đại học Minnesota được thành lập từ năm 1851 đã trở thành trung tâm nghiên cứu đào tạo hàng đầu, cung cấp nguồn nhân lực chất lượng cao, thúc đẩy đổi mới công nghệ, y học và khoa học, từ đó thu hút thêm dân cư từ khắp nước Mỹ và nhiều quốc gia khác đến đây sinh sống. Ngoài kinh tế, nhịp sống nơi đây còn hòa quyện giữa thích nghi và tận hưởng, tạo nên bản sắc riêng mà ít đô thị lớn khác ở Mỹ có được. Tất cả những yếu tố trên đã lý giải vì sao Minneapolis-Saint Paul trở thành vùng đô thị lớn, phát triển và đông dân bất chấp sự khắc nghiệt mà khí hậu mang lại. Ở đây, cái lạnh không phải rào cản mà chính là nền tảng tạo nên sức mạnh cộng đồng, bản sắc văn hóa và động lực phát triển lâu dài. Nền kinh tế phát triển. Nhờ vào nền tảng kinh tế từ việc phát triển ngành xay sát lúa mì và khai thác gỗ vào cuối thế kỷ 19, vùng đô thị Minneapolis-Saint Paul đã tích lũy vốn, phát triển hạ tầng và hình thành các định chế tài chính, trong đó Ngân hàng Dự trữ Liên bang Minneapolis đóng vai trò là trụ cột trong thế kỷ 20. Tuy nhiên, điểm nổi bật không nằm ở quá khứ, mà ở chính khả năng tái cấu trúc và đa dạng hóa nền kinh tế qua thời gian. Cụ thể hơn là việc chuyển đổi từ công nghiệp truyền thống sang dịch vụ, y tế, công nghệ và bán lẻ, giúp cho khu vực này đứng vững trước biến động toàn cầu và duy trì tốc độ phát triển ổn định. Bước sang thế kỷ 21, vùng đô thị Minneapolis-Saint Paul nổi lên như một cực tăng trưởng hàng đầu nước Mỹ. Tính đến thời điểm hiện tại, khu vực này có tổng GDP ước tính đạt 296,3 tỷ đô la và bình quân đầu người là 92.617 đô la, cao hơn trung bình cả nước là 85.798 đô la. Với sự hiện diện của các nhà tuyển dụng lớn, đô thị này được củng cố vững chắc thị trường lao động. Tính đến năm 2025, các nhà tuyển dụng lớn nhất toàn tiểu bang Minnesota đều tập trung ở đây, bao gồm chính quyền bang Minnesota tuyển dụng gần 44.889 nhân viên, Target Corporation với 35.000 người, M Health Fairview là 34.673 người
và Health Partners là 26.300 người. Có thể thấy, việc có nhiều tổ chức và tập đoàn quy mô lớn cùng tập trung trong một vùng đô thị vừa tạo ra hàng chục nghìn việc làm trực tiếp, vừa hình thành một mạng lưới việc làm gián tiếp trong các lĩnh vực dịch vụ, cung ứng, hậu cần, giáo dục và bất động sản. Nhờ vậy mà Minneapolis-Saint Paul được biết đến như một trung tâm làm việc hấp dẫn, nơi người lao động có nhiều cơ hội lựa chọn nghề nghiệp và thăng tiến. Chưa dừng lại ở các nhà tuyển dụng lớn, đô thị này còn là nơi đặt trụ sở của 17 tập đoàn Fortune 500, trải rộng từ bán lẻ, công nghiệp, công nghệ cho đến y tế và bảo hiểm. Cùng lúc đó, những doanh nghiệp tư nhân hàng đầu như là Cargill với doanh thu năm 2024 đạt 160 tỷ đô la, Prime Therapeutics đạt 39,49 tỷ đô la, CSH Incorporation là 39,3 tỷ đô la, hay là Land O'Lakes Incorporation với 16,21 tỷ đô la và Driven Investment Management Incorporation là 12 tỷ đô la đã tạo ra sự cân bằng, giúp cho nền kinh tế không phụ thuộc hoàn toàn vào các công ty đại chúng. Nói cách khác, sự kết hợp giữa doanh nghiệp niêm yết quy mô toàn cầu và tập đoàn tư nhân khổng lồ chính là nhân tố làm nên sức mạnh đặc biệt của Minneapolis-Saint Paul, khác biệt so với nhiều đô thị khác tại Mỹ vốn phụ thuộc vào một vài ngành nghề chủ chốt. Ngoài các tập đoàn truyền thống, nơi đây cũng xây dựng được một hệ sinh thái khởi nghiệp mạnh mẽ. Điều này rất quan trọng đối với thế hệ lao động trẻ, vốn tìm kiếm môi trường năng động, nơi họ vừa có thể làm việc cho các tập đoàn lớn ổn định, vừa có cơ hội khởi nghiệp. Nhờ đó Twin City không chỉ giữ chân được người lao động lành nghề mà còn thu hút dòng chảy nhân tài từ khắp nơi đổ về, hình thành một cộng đồng lao động có trình độ cao. Nhờ vậy, tỷ lệ thất nghiệp ở khu vực này chỉ dao động ở mức 3%, thấp hơn so với mức trung bình toàn quốc. Điều này phản ánh một nền kinh tế đa dạng, đủ sức hấp thụ lực lượng lao động lớn mà vẫn có thể duy trì được sự ổn định, ngay cả trong bối cảnh bất ổn kinh tế toàn cầu. Đồng thời các lĩnh vực y tế, công nghệ, tài chính, bán lẻ và sản xuất cũng tồn tại và bổ trợ cho nhau, tạo ra sự linh hoạt cho người lao động khi dịch chuyển việc làm. Một người có thể bắt đầu sự nghiệp trong ngành sản xuất, rồi chuyển sang dịch vụ tài chính hoặc là công nghệ mà không cần rời khỏi khu vực đô thị này. Nhìn chung, sức mạnh kinh tế toàn diện là yếu tố then chốt giúp Minneapolis-Saint Paul giữ chân và thu hút dân cư. Đối với người bản địa, khu vực này mang lại việc làm ổn định, thu nhập tốt và cơ hội nghề nghiệp phong phú, làm cho họ ít có động lực rời đi. Đối với dân nhập cư từ các tiểu bang, thì đây là một điểm đáng để cân nhắc bởi vì sự kết hợp giữa thị trường lao động năng động, sự hiện diện của các tập đoàn toàn cầu và hệ sinh thái khởi nghiệp cởi mở. Điều kiện sống và cơ hội phát triển. Từ nền tảng kinh tế vững chắc, Minneapolis-Saint Paul đã tạo ra những điều kiện sống thuận lợi giúp cư dân không chỉ tìm thấy công việc ổn định mà còn có thể an cư lâu dài. Trong đó điểm then chốt là khả năng chi trả hợp lý. Ví dụ như các thành phố ven biển như là San Francisco có giá nhà vào khoảng 890.000 đô la hay là New York dao động gần 800.000 đô la, vượt ngoài tầm với của phần lớn gia đình trung lưu. Thì vào năm 2024, giá nhà niêm yết trung bình ở khu vực thống kê đô thị Minneapolis-Saint Paul, Bloomington chỉ vào khoảng 420.000 đô la, rẻ hơn đáng kể so với nhiều đô thị lớn khác. Bên cạnh đó, chi phí sinh hoạt ở đây thấp hơn 7% so với mức trung bình quốc gia, trong đó chi phí nhà ở thấp hơn 18% và chi phí y tế thấp hơn 5%. Điều này cho phép nhiều gia đình có thể dành một phần thu nhập cho giáo dục, văn hóa, giải trí và các hoạt động cộng đồng, thay vì bị dồn nén vào các gánh nặng chi phí như ở các đô thị đắt đỏ. Chính quyền địa phương cũng đi đầu trong cải cách quy hoạch nhằm giải quyết tình trạng khan hiếm và đắt đỏ nhà ở. Năm 2018, Minneapolis đã trở thành thành phố lớn đầu tiên của Mỹ loại bỏ quy hoạch nhà đơn lập, mở đường cho việc xây dựng nhà song lập và tam lập trong các khu dân cư vốn bị hạn chế. Kế hoạch Minneapolis 2040 sau đó tiếp tục khẳng định định hướng của phát triển đô thị mật độ cao, kết hợp với các sáng kiến như là tổ chức đất cộng đồng thành phố của hồ nước để đảm bảo nguồn cung nhà ở giá rẻ lâu dài. Nhờ vậy, cư dân sẽ có nhiều lựa chọn hơn, từ những người thu nhập trung bình đến thấp, và thị trường bất động sản sẽ duy trì tính cạnh tranh mà không loại trừ một bộ phận dân số nào. Song song với đó, hệ thống giáo dục được xem là điểm tựa bền vững giúp cho người dân yên tâm gắn bó. Đại học Minnesota không chỉ là trung tâm nghiên cứu lớn mà còn triển khai nhiều chương trình thúc đẩy công bằng, đa dạng và tiếp cận STEM cho sinh viên từ nhiều tầng lớp. Các trường công lập cũng khuyến khích học sinh tham gia các chương trình khoa học thực hành như là James và Guys, đưa công nghệ tiên tiến như in 3D vào lớp học. Đồng thời sự kết nối giữa trường học và doanh nghiệp địa phương cũng giúp cho học sinh, sinh viên có cơ hội tiếp cận nghề nghiệp ngay từ khi còn ngồi trên ghế nhà trường, cũng như xây dựng lực lượng lao động kế thừa chất lượng cao cho thành phố. Lĩnh vực y tế của đô thị này cũng là một yếu tố quan trọng. Với sự hiện diện của những tên tuổi hàng đầu thế giới như là Mayo Clinic và Medtronic,
thì Minneapolis-Saint Paul vừa tạo ra nhiều việc làm, vừa đảm bảo dịch vụ chăm sóc sức khỏe tiên tiến cho cộng đồng. Trong khi về môi trường, thành phố tập trung giảm phát thải, mở rộng không gian xanh, phát triển mái nhà xanh và bảo vệ hệ thống sông hồ, từ đó bảo đảm tăng trưởng cân bằng, vừa đáp ứng nhu cầu dân số, vừa thúc đẩy hòa nhập xã hội và phát triển bền vững. Văn hóa phong phú. Vùng đô thị Minneapolis-Saint Paul là một ví dụ điển hình cho cách một đô thị có thể phát triển bền vững, không chỉ dựa vào nền tảng kinh tế và hạ tầng hiện đại mà còn nhờ một đời sống văn hóa phong phú cùng với tinh thần cộng đồng bền chặt. Thành phố này từ lâu đã nổi bật với những công trình vừa mang tính tiện ích, vừa giàu giá trị nghệ thuật, tạo nên sự gắn bó giữa cư dân với môi trường sống. Tiêu biểu là hệ thống Minneapolis Skyway. Nó có chiều dài khoảng 14,5 km, trông như một thành phố trong nhà, kết nối hàng chục tòa nhà trung tâm, cho phép người dân di chuyển quanh năm bất chấp khí hậu khắc nghiệt. Skyway không chỉ mang lại tiện ích giao thông mà còn hình thành một không gian cộng đồng, nơi người dân gặp gỡ, mua sắm, trò chuyện, qua đó thắt chặt sợi dây kết nối xã hội. Song song với đó, vườn điêu khắc Minneapolis rộng 4,5 hectare là vườn điêu khắc đô thị lớn nhất nước Mỹ, lại mang đến một không gian khác, nơi nghệ thuật hòa quyện với thiên nhiên. Tiêu biểu như tác phẩm Spoonbridge and Cherry cùng với hàng loạt sáng tạo của các nghệ sĩ quốc tế, không chỉ làm phong phú diện mạo thành phố mà còn trở thành biểu tượng gắn bó tình cảm của cư dân địa phương. Ngoài ra, các công trình như sân vận động Earthbank, Target Field, nhà hát Guthrie hay là Orchestra Hall vừa là điểm đến giải trí, vừa còn là sân chung, nơi cư dân cùng chia sẻ niềm vui thể thao, thưởng thức nghệ thuật hay là tận hưởng lễ hội âm nhạc. Những không gian này đã tạo ra bầu không khí gắn kết, giúp cư dân cảm nhận rằng họ thuộc về một cộng đồng rộng lớn nhưng gần gũi. Đồng thời, thư viện và dịch vụ xã hội là nền tảng nuôi dưỡng cộng đồng bền vững. Trong đó, Thư viện Trung tâm Minneapolis không chỉ cho mượn sách mà còn tổ chức các hoạt động xã hội, trở thành nơi cư dân gặp gỡ, thảo luận và học hỏi, tạo ra sự gắn bó ngoài phạm vi kinh tế và giải trí. Thể thao cũng giữ vai trò then chốt trong việc xây dựng niềm tự hào tập thể. Các đội khúc côn cầu, bóng rổ và bóng đá chuyên nghiệp đã đem lại những trận đấu sôi động và tạo ra bầu không khí đoàn kết. Vào ngày thi đấu, hàng nghìn người mặc áo cổ vũ đội nhà, cùng hô vang, cùng vui buồn. Đó chính là trải nghiệm cộng đồng mạnh mẽ, giúp củng cố ý thức chúng ta là một. Bên cạnh các thiết chế văn hóa, nghệ thuật, Minneapolis-Saint Paul còn nổi bật với đời sống gắn liền với thiên nhiên, chẳng hạn như biệt danh vùng đất của 10.000 hồ. Cư dân nơi đây coi băng giá mùa đông và các hồ nước mùa hè không phải là trở ngại mà là tài sản chung, là nền tảng của các hoạt động gắn kết xã hội. Họ chèo thuyền, câu cá, dã ngoại vào mùa hè và trượt băng, chơi khúc côn cầu hay tham gia lễ hội mùa đông vào các tháng lạnh giá. Những sự kiện như Aquatennial, lễ hội mùa hè gắn liền với hồ nước, hay lễ hội mùa đông Saint Paul đã thu hút hàng trăm nghìn người, biến cái lạnh thành niềm vui chung. Trong không khí ấy, cư dân tìm thấy sự kết nối với thiên nhiên, với cộng đồng và chính bản thân mình. Chưa dừng lại ở nghệ thuật và thiên nhiên, ẩm thực và di sản văn hóa cũng góp phần tạo nên sợi dây liên kết cộng đồng. Minneapolis là nơi hội tụ của nhiều nhóm dân tộc và điều này thể hiện rõ qua những nhà hàng đa dạng từ món Ý, Mexico cho đến Ethiopia. Những bữa ăn không đơn thuần là trải nghiệm ẩm thực mà còn là nơi trao đổi văn hóa, truyền tải ký ức và gắn kết bạn bè, gia đình. Trong khi những lễ hội văn hóa đa dạng giúp cho cộng đồng cùng chia sẻ âm nhạc, thủ công, ẩm thực, tạo ra những không gian học hỏi và đồng cảm giữa các thế hệ. Tinh thần cộng đồng của Minneapolis-Saint Paul còn thể hiện rõ trong cách mà người dân cùng nhau vượt qua thử thách. Từ việc hợp tác dọn tuyết mùa đông đến tham gia các nhóm vận động địa phương, cư dân luôn duy trì truyền thống chia sẻ và cùng nhau tìm ra giải pháp. Chính văn hóa hợp tác ấy đã giúp thành phố phục hồi sau đại dịch Covid-19 và các biến động xã hội vào năm 2020, đồng thời mở ra các mô hình phát triển mới như là chuyển đổi văn phòng cũ thành nhà ở hay là cải thiện giao thông công cộng đa phương thức. Nhờ vào những điều này, Minneapolis đã được xếp hạng là một trong những thành phố hạnh phúc nhất thế giới vào năm 2025 do Viện Chất lượng Cuộc sống thực hiện. Với sự hòa quyện giữa thiên nhiên, văn hóa, cộng đồng và hạ tầng hiện đại, thành phố mang đến một môi trường sống năng động, sáng tạo và tràn đầy niềm vui, xứng đáng là một trong những nơi đáng sống nhất toàn cầu. Và trên đây là toàn cảnh về vùng đô thị Minneapolis-Saint Paul, nơi lạnh giá hàng đầu nước Mỹ nhưng vẫn có hàng triệu người sinh sống. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.